Penang có lẽ là nơi mang lại cho mình nhiều kỷ niệm nhất ở Malay. Nói sao ta? Nó như kiểu là mối tình đầu của mình ở đây vậy. Penang là nơi đầu tiên mà mình sống ở nước ngoài sau khi tốt nghiệp đại học và rời Việt Nam. Công việc đầu tiên của mình là cũng ở trên hòn đảo xinh đẹp này. Nói chung là có rất nhiều cái lần đầu tiên của mình đã diễn ra tại đây. Nhưng mà thôi, chuyện đấy thì để sau nha. Chứ giờ mà kể hết thì chắc là mất mấy ngày. Ngày hôm nay thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn lịch trình đi Penang trong 2 ngày 1 đêm mà mình và những người bạn đồng nghiệp vừa đi vào tuần trước. Giới thiệu một chút thì Penang nó nằm ở vùng phía tây bắc của Malaysia và sát với eo biển Malacca. Penang thì được chia làm hai phần là phần đảo và phần đất liền, được nối nhau bởi một trong những cái cây cầu dài nhất Đông Nam Á. Hầu hết các cái địa điểm du lịch tham quan nổi tiếng của Penang thì nằm ở phần đảo các bạn ạ. Từ Kuala Lumpur đi tới Penang thì có hai cách, một là các bạn đi bằng máy bay, hai là các bạn đi bằng xe khách. Thời gian di chuyển thì tầm 4-5 tiếng gì đấy, và giá vé khứ hồi cho cả hai cái phương tiện này đều tầm 100 ring đổ lại. Vì cái chuyến đi này bọn mình chỉ được nghỉ vào thứ Bảy, Chủ nhật thôi nên là cả nhóm đã quyết định đi xe khách để tối ưu về mặt thời gian. Có một vấn đề cần lưu ý, đấy là khi mà các bạn đặt vé xe khách ấy, thì nhớ chọn cái bến xuống xe ở Penang có tên là Sungai Nibong nha. Còn nếu như các bạn không chọn thì xin chúc mừng bạn được quay vào mặt lượt. Bọn mình lên xe khách vào 12 giờ tối thứ Sáu, ngủ một giấc và bum, 5 giờ sáng chúng tôi đã có mặt tại Penang. Vấn đề là bây giờ chỉ mới 5 giờ sáng, biết làm gì cho đến khi trời sáng bây giờ. Tôi nhanh trí đưa cả team ra một cái bãi biển gần đấy để ngắm bình minh luôn. So với cái việc ngồi vất vả ở bến xe chờ trời sáng thì ra biển ngắm bình minh nghe nó sang mồm hơn hẳn, đúng không? Đúng không? Cái bãi biển này thì chỉ cách bến xe tầm 5 phút thôi. Các bạn có thể bắt Grab đến địa chỉ Penang World City và từ đấy thì các bạn đi thẳng về phía tòa nhà, xuyên qua một cái con đường đất nhỏ tầm 3 phút là ra tới bãi biển rồi. Hiện tại đang là 6 rưỡi sáng và bầu trời thì vẫn tối om như mực. Bây giờ lên tí nhạc cho đỡ buồn ngủ nào. Hôm qua bọn mình chỉ ngủ có 3-4 tiếng gì đó thôi, nhưng mà bây giờ thì những người đồng nghiệp của mình vẫn đang quẩy rất sung sức. Đúng là chỉ có tuổi trẻ thì mới có sức để hâm giờ như thế này. Phải nói là hôm ấy bình minh rất là đẹp. Bầu trời khoác lên mình một cái màu tím hồng rất là chill và lãng mạn luôn. Mùi hương của biển và gió trời đã xua tan đi cái mệt mỏi mà bọn mình có sau cái chuyến xe đường dài tối qua. Làm mấy trò khùng điên thêm xíu nữa thì trời cũng đã vừa sáng. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau điên sáng nha. Ăn sáng ở Penang thì mình sẽ gợi ý cho các bạn hai cái sự lựa chọn. Lựa chọn đầu tiên là roti canai, một cái món ăn sáng quốc dân của Malaysia có nguồn gốc xuất xứ từ xứ sở Ấn Độ. Roti canai là một cái loại bánh mì nướng thường được ăn kèm cùng với cà ri gà. Món này thì có rất nhiều cách nấu và mỗi vùng thì lại nấu theo một cái kiểu khác nhau nên là hương vị của nó vì vậy cũng khác nhau. Riêng món này thì mình chỉ dám ăn duy nhất một cái quán này ở Penang, còn lại các nơi khác thì mình không dám thử vì mùi nó hơi ghê. Địa chỉ của quán thì mình ghim trên màn hình nha, các bạn có thể search nhé. Còn lựa chọn thứ hai là dim sum. Nếu như các bạn chưa biết thì khoảng tầm 40-50% dân số trên đảo Penang là người gốc Hoa di cư. Vì thế thì không có gì ngạc nhiên khi dim sum trở thành một trong những cái món ăn sáng yêu thích của người dân tại đây. Hôm ấy thì bọn mình ăn dim sum tại một cái nhà hàng có tên là Phu Erdai. Nhà hàng này thì rộng rãi, thoáng mát, lại nằm ngay trên phố, rất thuận tiện cho việc đi chơi nên là mình rất recommend nha. Đang đói và mệt nhìn cái đống đồ ăn này đúng là tỉnh cả người luôn các bạn. Quay vội vài giây video làm tài liệu rồi quăng máy cái bẹp. Tôi lao vào ngấu nghiến những cái chiếc dim sum nóng hổi và béo ngậy một cách ngon lành. Và các bạn không thể tin được đâu, một cái bữa ăn no nê trên hình khi chia ra thậm chí còn chưa tới 30 ring một người. Đúng là rẻ một cách đáng sợ. Ăn sáng xong thì bọn mình di chuyển ra Chot Town, một cái biểu tượng đặc trưng không thể bỏ qua khi mà các bạn ghé thăm Penang.
Thành phố này thì được UNESCO công nhận là di sản thế giới từ năm 2008. Georgetown được thành lập vào năm 1786 bởi thuyền trưởng Francis Lyne, là một cái nhà buôn của công ty Đông Ấn thuộc Anh các bạn. Cùng với Singapore, Malacca thì Georgetown một trong những cái khu định cư eo biển đầu tiên của thuộc địa Anh ở Đông Nam Á. Và nếu các bạn đã từng ghé thăm Malacca thì sẽ thấy một vài cái nét tương đồng của thành phố này với Penang. Georgetown thì nổi tiếng với những cái di sản kiến trúc văn hóa của tộc người Peranakan, nổi tiếng với ẩm thực đường phố và đặc biệt là với những cái bức tranh đường phố gây viral trong những năm gần đây. Có một điều khá buồn cười là mình sống và làm việc ở đây 1 năm và cũng quay trở lại cái chỗ này rất nhiều lần rồi, nhưng mà chưa có lần nào mình chụp hình với những cái bức tranh nổi tiếng ở đây cả. Có lẽ là bởi vì mình sợ một khi chụp hình với những bức tranh này thì mình sẽ kiểu như là người qua đường với Penang ấy các bạn. Như những người khách du lịch mình đến, mình check in và rồi mình rời đi, chẳng có lý do nào để quay trở lại đây nữa. Tham quan Georgetown xong thì bọn mình tranh thủ đi ăn trưa để còn kịp về khách sạn check-in. Trưa nay thì bọn mình ăn hải sản ở một cái nhà hàng người Hoa nằm trên phố. Đồ ăn thì mình thấy cũng bình thường, gọi là ăn được thôi chứ không có gì đặc sắc lắm. Ở đây thì bọn mình có gọi tôm chiên bơ này, cá sốt cà, ghẹ nhồi phô mai rồi là cơm rang các thứ. Con cá nhìn buồn cười vậy đấy. Điểm nhấn duy nhất ở đây là nhà hàng là có view biển, nên là dù buổi ngày nhưng mà thời tiết thì vẫn nóng như thường. Được cái thoáng. Ăn trưa xong thì cả nhóm mình di chuyển về khách sạn để check-in. Và đây cũng là một trong những cái phần mà mình mong đợi nhất của cả chuyến đi này. Bởi vì ngày hôm nay thì bọn mình sẽ được ở trong một cái khách sạn nằm lọt thỏm giữa rừng, rất là chill và thư giãn luôn. Sau 1 tiếng lái xe thì bọn mình đã có mặt ở khách sạn. Cái đặc điểm nổi bật của khu nghỉ dưỡng này là tất cả những cái phòng ở đây thì đều được thiết kế theo kiểu lều trại, giống kiểu camping ấy các bạn, nhưng mà sạch sẽ, sang trọng với là đầy đủ các tiện nghi hơn là camping. Một cái mô hình lưu trú khá bền vững, thân thiện với thiên nhiên mà không có làm ảnh hưởng đến hệ sinh thái của núi rừng xung quanh. Check-in xong và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau nhận phòng nhá. Thì đây là một cái phòng 3 người ở gồm 1 giường đơn và 1 giường đôi. Giá phòng này hôm mình book trên Agoda là tầm 400 ring chưa bao gồm ăn sáng. Trong phòng thì có đầy đủ tất cả các tiện nghi như là một cái phòng khách sạn cơ bản, từ tủ lạnh, bàn chải, máy sấy, khăn tắm vân vân. Cái điều mình thích nhất ở cái phòng này đấy là cái ban công ngoài trời, bao quanh 4 bể là núi rừng, rất là chill. Ở giữa khuôn viên của khách sạn là một cái bể bơi bé bé rất xinh. Giữa cái tiết trời nóng nực như này mà được ngâm mình ở trong một cái bể bơi mát lạnh nằm lọt thỏm giữa rừng thì đúng là phê. Chiều nay thì bọn mình chỉ nghỉ ngơi và tham quan loanh quanh cái khách sạn này thôi. Và tối đến thì bọn mình sẽ có một cái bữa tiệc buffet BBQ ngoài trời cùng với bạn bè. Nếu như các bạn muốn ăn buffet BBQ như thế này thì các bạn phải đặt trước với khách sạn nha. Bọn mình thêm bớt một vài món thì giá trung bình mỗi người sẽ rơi vào tầm 95 ring cho cái suất buffet này. Bỏ qua cái chuyện đắt rẻ vì cái này là Thuận mua và bán thôi thì mình thấy đồ ăn ở đây khá ok. Các món ăn thì được tẩm ướp đậm đà, nhân viên phục vụ cũng nhiệt tình và niềm nở. Decor cũng xinh nữa.
Nên là dù cho mỗi cái hải sản là chưa được tươi lắm thôi, nhưng mà mình vẫn chấm cho cái bữa tối này được 8 điểm. Ăn tối xong thì cả lũ kéo nhau về phòng của tôi chơi. Đúng vậy, bây giờ trên màn hình sẽ đưa ra các bạn các thể loại hình mẫu. Rồi, phải làm mẫu y chang như là cái hình đó. Phân tích lắm. Rồi, chuẩn bị nha. Rồi, đầu tiên. 1, 2, 4. Người ta đến đây thì để thư giãn, chữa lành tâm hồn các thứ. Còn bọn tôi đến đây thì để tâm thần. Nhớ đi anh không cần nhai. Nghe như tháng năm ngày trôi, vì sao em nhớ anh thật nhiều, mình ơi cười ơi hai. Em đã không lời, ta đừng có Là đợt này là mình đi để mình có farewell của hai bạn đúng không? Là Trần với lại Thu Em. Yeah. Sao mọi người vui? thì mình đi với nhau từ lúc ngày đầu tiên đúng không? Ngồi chơi rồi hát hò rồi nói chuyện tâm sự với nhau đến tận 3-4 giờ sáng mới chịu đi ngủ. Khá là mệt nhưng mà cũng nhờ thế mà bọn tôi đã có những cái kỷ niệm rất là vui. Rồi thì khắp thế về lúc nào không? Sáng hôm sau tôi thức dậy rất sớm, nhâm nhi một ly cà phê, mắt thì nhắm nghiền lại tận hưởng cái không khí này. Phía sau những rừng cây thì ông mặt trời đang lấp ló chuẩn bị thức dậy, một cái sự bình yên đến lạ lùng. Đấy là tôi bốc phét. Chứ thực tế thì sáng hôm ấy tôi ngủ chết, còn mẹ nó mất đến 9 giờ mới dậy. Lật đật vào đánh răng rửa mặt rồi đập mấy ông anh cùng phòng ra ăn sáng, chứ không 10 giờ người ta đóng cửa mất. Sáng nay thì bọn tôi cũng ăn sáng theo cái kiểu buffet. Ở đây thì có khá nhiều sự lựa chọn, từ những cái món địa phương như là nasi lemak rồi là cho đến sandwich, salad các thứ. Ngoài ra thì còn có hoa quả tráng miệng rồi bánh cà phê nữa. Tôi thì không phải là một fan đồ ăn của Malai, nhưng mà nhận xét cho công bằng thì đồ ăn sáng ở đây nấu khá ok. Với cái mức giá 30 ring mỗi người thì đây là một cái mức giá hợp lý. Mọi người muốn ăn sáng thì báo trước một ngày với lễ tân để người ta chuẩn bị nha. Đúng 12 giờ trưa thì bọn tôi check out. Có một điều các bạn cần phải lưu ý là chỗ này thì cách xa trung tâm, chiều về rất là khó bắt Grab, nên là các bạn nhờ lễ tân đặt trước xe để có xe di chuyển về đúng giờ nha. Chi phí đặt xe thì mắc hơn Grab xíu nhưng phải chấp nhận thôi, chỗ này khá xa nên không có chịu lựa chọn đâu. Chiều nay thì bọn tôi quay trở lại Georgetown để ăn trưa cũng như thử những cái món đặc sản đường phố nổi tiếng ở đây. Một trong những món các bạn phải thử ở đây là laksa. Laksa thì bọn tôi ăn ở cái quán Penang Road Famous Laksa. Các bạn bắt Grab đến địa chỉ y như tên quán, sau đấy thì đi bộ tầm 50m nữa vào ngõ thì sẽ thấy cái quán nằm bên tay phải nha, không phải là cái quán đầu đường đâu. Laksa ở đây thì có vị thanh, chua nhẹ nhẹ, nước dùng ngọt và thơm mùi cá trích. Nói chung là ăn ok và nên thử. Còn cá nhân mình thì thú thực là mình vẫn thích cái vị laksa Melaka hơn. Đơn giản là nó hợp với khẩu vị của mình hơn thôi. Vậy thì ngon không anh? Ngon. So với lần đầu tiên anh ăn thì gấp 100 lần. Ăn xong laksa thì đừng quên ra đầu ngõ là làm một bát sendol mát lạnh nha. Cái quán sendol này là nổi tiếng nhất Penang luôn, nên các bạn đừng có bỏ qua nhé. Sau khi nạp năng lượng xong xuôi thì bọn mình chia ra nhiều nhóm. Nhóm thì đi massage thư giãn, nhóm thì tiếp tục đi khám phá loanh quanh Georgetown, còn nhóm thì đi mua quà, đồ lưu niệm các thứ. Tính là chiều nay sẽ ra bãi biển Batu Ferringhi để chơi, nhưng mà mấy mẹ trong nhóm mình massage lâu quá nên là thôi cả nhóm kéo nhau về Queens Bay đến tối, rồi có gì tối thì ra bến xe luôn cho tiện. Tối nay thì bọn mình ăn tối ở The Brew House, một cái nhà hàng có view nhìn ra biển rất là chill, nằm trong cái khu phức hợp Queens Waterfront.
Khu này chắc cũng mới xây chứ năm 2019, 2020 mình ở Penang thì chưa có cái khu này. Lưu lưu. Ngồi ngẩn ngơ hít gió biển ở Queens Bay một lúc thì mình lại nhớ ra là năm ngoái cũng tầm này thì mình đã đi về Penang chơi. Mình hãy trêu mấy đứa bạn của mình là mỗi khi đi Penang là tao về thăm quê. Dù mình chỉ sống và làm việc ở Penang có 1 năm thôi, nhưng mà đây như kiểu là quê hương thứ hai của mình vậy. Con người rồi thiên nhiên, cây cối hay thậm chí là một cái cột điện ven đường cũng làm mình nảy sinh tình cảm với vùng đất này. Mình có một cái thói quen là mỗi khi quay trở lại một vùng đất nào đấy mà mình từng dành nhiều thời gian thì mình hay quay trở lại những cái chốn cũ, những cái con đường hay đi, những cái quán ăn thường ghé. Nghe thì nó hơi xến nhưng mà kệ đi. Dù có là một người khô khan thì thi thoảng cũng cần một chút ướt át để có thể cân bằng lại tinh thần chứ. When you still like remember me after 2 years. Have a seat. Đây, tình yêu của mình với Penang nó chỉ đơn giản như vậy thôi. Không phức tạp, không cầu kỳ. Nhiều khi thích là thích, yêu là yêu, chẳng cần phải có lý do.